Vào cuối tháng 9, chúng ta bắt đầu cảm nhận được mùa thu tới. Nhiều cây cối và bụi cây thay màu lá. Cánh rừng được nhuộm trong màu đỏ và vàng. Trái cây bắt đầu chín. Thức ăn dồi dào như thế, chẳng việc gì phải lãng phí thời gian. Chúng phải ăn càng nhiều càng tốt để tích trữ năng lượng vượt qua mùa đông lạnh giá. Vào thời điểm này trong năm, hươu đực cảm nhận được rằng hươu cái đã sẵn sàng giao phối. Màn tranh đấu bắt đầu. Những con hươu đực cứ điên cuồng chạy đi chạy lại đã thu hút sự chú ý của một trong hai con lợn rừng, bởi nó chưa bao giờ thấy đám hươu ồn ào như vậy. Khi mặt trời lặn, lợn rừng bắt đầu cảm thấy thoải mái hơn. Chúng thích ban đêm hơn ban ngày, ngay cả khi ban đêm ở đây đang ngày càng lạnh hơn. Tiếng giống của hươu vang vọng trong đêm tối. Hươu đực trưởng thành phát ra những âm thanh khàn đặc trưng nhằm thu hút hươu cái và thể hiện sức mạnh cũng như sự vượt trội của chúng trước những con hươu khác. Những con hươu đực to lớn đang ở thời kỳ đỉnh cao. Chúng khỏe mạnh và đã chờ đợi thời điểm này suốt cả năm. Còn hươu cái thì đang trổ mã và sẵn sàng giao phối. Căng thẳng gia tăng, và giờ chúng bắt đầu lao vào húc nhau trong bóng tối. Những con hươu chiến thắng khỏe mạnh nhất sẽ giao phối với nhiều con cái hơn. Sau một đêm kiệt sức, vào sớm mai, cuộc chiến dần hạ nhiệt và một trong hai con đực đầu hàng vì quá mệt. Có vẻ chúng ta đã có người chiến thắng. Sương mù dần tan, mở ra lãnh thổ mà con hươu đực thống lĩnh mới có được. Giờ công việc của nó là tập trung vào việc tập hợp đàn hươu cái mà nó đã tốn nhiều công sức chinh phục. Nó rất cảnh giác vì nó không muốn bỏ sót bất cứ con hươu cái nào. Một số con đực có thể tập hợp những đàn lên tới 50 con cái. Con hươu đực nhận thấy một con hươu cái đang di chuyển quá xa khỏi đàn. Nó sẽ không cho phép điều này xảy ra.
Nó đứng chắn đường và buộc con hươu cái phải quay lại đàn. Con đực bị hạ bệ rút lui sau khi nhìn lại lần cuối lãnh thổ cũ của nó và đàn hươu cái đã rơi vào tay đối thủ. Dù tranh chấp giữa những con hươu đực không xảy ra đổ máu, nhưng chúng vẫn có thể yếu đi rất nhiều sau vài ngày chiến đấu liên tục, và con đực này đang bị kiệt sức.